con đầu tiên của bé My. Lần đầu tiên mình hỏi mẹ, em có đi được không? Được. Bởi vì mình cứ hết sợ, nhưng mà không thể được đâu. Đây có bộ xe đạp, tại vì đi riêng, tại vì tinh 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 tinh. Như thế tháo hồi ô tô đúng rồi, nhưng mà ở đâu không tháo đâu, có rầm rầm. Xong rồi bạn gặp được Toro. Em đi đâu đấy? Em đi một sửa chữa em bé. Tại vì bạn Toro không biết, có hơn một ít mắt nữa. Xong rồi mi của tôm rút đầu ra để vì nhà được là một cái cốc đường là vì rớm vào lòng xuống được. Kem một đồng xu cầm một tay, nhưng mà một đồng xu ở đâu rồi? À, thấy rồi. Đây mình làm cái đồng xu lan mà chính quả Tết. Sao nó không có hai à? Sao rồi hết rồi chứ? Sao rồi gọi? Bác cho sao rửa vậy? Tại vì không có người đây. Là con này, tại vì không đi được. Xong rồi là nhìn không biết rồi ra cả. Bác cho sao rửa vậy? Tại vì ô tô đi rồng rầm cả kính này. Xa rồi một đạo tôi lớn không thể được ra, tại vì nói tôi nhìn cả mình thuốc lạ bởi tôi như chờ. Xong ba chờ cháu đi bánh, tại vì con sẽ ra được. Xong rồi mình ba cho cháu rửa vậy là gì không biết rồi. Ôi bà xin lỗi nhé, bà quay mà lại mình đưa mình cho chứa, tại vì mình cứ khóc chào cho. Sau nữa đưa một tổng số cho mình, tại vì không thể được ra cái này. Sau lời đợi em bé chào thằng nữa, tại vì không thể được ra. Blue thế mẹ con về đấy.